Bây giờ ta xử lý hai cái hình này, chúng ta nhấn phải chuột. Nếu xử lý từng tấm thì ta chọn từng tấm, ta nhấn ra là Open in Camera. Còn nếu như chúng ta chọn nhiều tấm thì chúng ta chọn giữ một lúc, hoặc là chúng ta giữ Ctrl, ta lấy hai tấm rời rạc. Trong trường hợp là giả sử tôi lấy cái file đầu là JPEG, file sau là RAW, ta nhấn phải chuột, tôi chọn Open in Camera. Thì nếu bạn cài đúng thì bạn sẽ có cái lệnh này, còn không thì nó sẽ không có. Thì bản 5 chấm là bản chuẩn của CS4. Thì bạn thấy nếu như file JPEG thì nó không hiển thị cho chúng ta cái máy ảnh nào chụp, nhưng mà file RAW thì nó hiển thị cho chúng ta đúng cái máy ảnh mà anh ta biết là nó chụp máy gì. Thì bây giờ chúng ta sẽ xử lý file này như sau. Đầu tiên các bạn coi, đây là cái file hình mà anh ta chụp từ máy D700, nhưng mà chuẩn là chuẩn JPEG, cho nên chúng ta sẽ dùng cái này để chúng ta sửa ảnh. Giống như là công việc tôi gọi là làm tiền kỳ trước khi vào Photoshop, ta làm những việc cao siêu hơn như là design hay là chạy phần mềm làm da vân vân. Tại sao phải dùng camera để xử lý ảnh? Cái bài này chúng tôi đã được trình bày cho các bạn ở các cái lần trước khi đề cập tới CS3. Thì có lẽ nhắc sơ lại cho các bạn biết là chúng ta dùng camera để chúng ta xử lý để mục đích là bảo toàn được pixel gốc cho hình ảnh, để cho hình ảnh ta không mất thang màu xám. Và dĩ nhiên thì khi ta đưa cái hình ra thì nó sẽ đủ sáng, nó sẽ được xử lý về màu sắc cũng như là những cái thủ thuật như cắt cúp ảnh hoặc là chấm da vân vân. Thì khi qua Photoshop ta sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều, và đặc biệt là hình ảnh ta chất lượng nó vẫn còn nguyên, nó không bị mất. Lý do đó gọi là xử lý bằng pixel gốc ngay tại ở góc độ là ở phần mềm BR. Thì như quý vị thấy hình này, chúng ta thấy rằng nó cho biết khẩu tốc vân vân. Nhưng bây giờ muốn xử lý nó, ta nhấn là auto. Thì ta thấy rằng khi chọn auto, nếu mà hình ảnh không thay đổi cho lắm thì có nghĩa là bạn để khẩu tốc và ISO trong trường hợp này là hợp lý. Còn như trường hợp này bạn nhấn thử auto thì hình nó tối lại, thì hình này để trong trường hợp này nó không hợp lý cho lắm, nó thay đổi rất nhiều. Nhưng một cái điều khác là nếu như chúng ta chụp bằng file RAW thì cái phần mà temperature ở đây, có nghĩa là đây là cái file RAW chúng ta thì nó có cái thông số, đây chính là nhiệt độ K, còn JPEG thì không có. Đó là điểm thầy dễ nhìn thấy nhất. Và bây giờ giả sử chúng ta xử lý cái file này, ta sẽ làm quen với phần xử lý căn bản của camera là những mục sau đây. Thứ nhất là basic, là những cái vấn đề liên quan tới ánh sáng toàn cái hình, rồi màu sắc của toàn hình. Bên đây là phần thông hợp, giống như trước đây thì đó là xử lý ánh sáng từng vùng. Shadow là vùng tối nhất, highlight vùng sáng nhất, và light dark có nghĩa là vùng trung gian. Tiếp theo là độ nét của hình, bên đây là màu sắc của hình. Và bây giờ chúng ta sẽ đi từng bước một. Giả sử bây giờ trong hợp này ta đi tổng quát, giả sử cái hình này ánh sáng chưa đã, những cái chỗ này, mảng này ta sẽ kéo phần exposure là cân độ, cân bằng cái phần sự phơi sáng lên. Ta thấy kéo đây thì hình nó sáng hơn, kéo đây hình tối hơn, bạn kéo đây bạn thấy hình sáng hơn chút. Và đặc biệt bạn muốn kiểm tra cái hình có bị cháy hay không thì ta đánh dấu vào đây, ta thấy nó bị cháy những chỗ này. Nếu bị cháy ta bấm recovery để cứu lại, những chỗ đó. Nhưng trường hợp này là do chụp như thế này không phải là cháy mà ánh sáng này cố tình, cho nên ta không cần thiết phải chỉnh lại, để vậy thôi. Ta kéo exposure xuống một chút. Rồi bạn coi nha, mà muốn cứu thì bạn dùng recovery lên nè, bạn thể cứu là được hết. Nhưng bạn cứu lên được nè. Đó, recovery hết cỡ là recovery có nghĩa là cứu lại trạng thái ban đầu của hình ảnh. Đó, thì nó kết hợp với cái này. Bạn kéo này lên tí hình nó sáng hơn. Rồi, xong, tắt hai cái này. Tiếp theo là fill light, là phần bù sáng, nghĩa là bù lên phần nào tối, ta kéo lên thì nó sẽ bù thêm ánh sáng cho cái phần tối chúng ta. Và black là cái phần đen của hình, ta nhấn lại, hình nó sẽ đen hơn chút, nó sẽ đậm đà, nó mặn mà hơn. Rồi, bây giờ phần brightness và contrast nghĩa là sáng tối và sự tương phản. Nếu cần thiết thì chúng ta tăng lên, còn không thì thôi. Nhưng quan trọng nhất ở đây chính là phần clarity. Clarity là độ nổi khối của hình ảnh. Thì chẳng hạn như trong trường hợp này, nếu mà ta muốn nhấn mạnh cái hình cho độ nổi khối nó sâu hơn thì ta kéo vậy, thì hình nó những cái chi tiết nó sẽ sắc cạnh, nó sâu hơn rất nhiều. Nhưng là như vậy thì riêng chân dung bạn kéo như thế này thì cái hình nó sẽ bị đen lại, thì làm cho nhân vật nó hằn sâu các vết nhăn, thì nó sẽ trở nên già hơn. Do đó nếu ta muốn cho nhân vật trẻ hơn, ta kéo phần clarity cho giảm xuống thì nó khử bớt những cái độ sâu của những cái vùng ảnh trên đây.
Thì cái reality này ứng dụng nếu là chân dung thì chúng ta bớt reality đi, hoặc là bạn dùng hình tiệt thì bạn bớt reality cho hình nó mịn đẹp. Còn nếu mà chụp hình phong cảnh hoặc là tĩnh vật thì bạn tăng reality lên cho cái độ nổi khối nó sâu hơn. Còn vibrant là phần gọi là màu sắc sinh động, có nghĩa là trên hình ảnh này nó có những cái màu như là màu xanh lá cây, màu cam, là những cái màu tươi, hoặc là những màu hồng của da. Bình thường thì khi mà chúng ta chụp hình thì dĩ nhiên là chúng ta dùng ống kính để xử lý thì nó mới ghi nhận hình ảnh được. Thì khi mà những hình ảnh mà khi nó qua một cái lăng kính thì như bạn thấy như quang học, quang lý mà ở lớp 12 chúng ta học thì nó biết rằng thì khi ánh sáng mà nó qua lăng kính thì coi như nó bị khuếch tán, nghĩa là bị tách ra là đỏ, cam, vàng, lục, lam, chàm, tím, thì do đó màu sắc nó không còn trung thực nữa. Thì vì vậy thì ta dùng cái vibrant để ta tăng cường lên, để cho cái màu, những cái màu sinh động nó được nhấn thêm thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Còn saturation